can use different target rates of return for divisions with different level of risk. Meaning the ROI also looks at the aspect of risk. Okay. So what are the limitations? Again, we need to keep in mind the limitations of financial performance measures. Okay. Disadvantage, and there's also disadvantage. So what are the disadvantages of financial performance measures? For measurement issue, average total assets are measured at a particular point in time. This can change over time. Non-productive assets may be ignored in calculating average total assets. And the other disadvantage of this financial performance measure is focus on the short term. It looks at the company performance in the short term. So the focus is on the short term. Decision that can benefit company in the long term may be ignored for short-term benefit or short-term gains. Okay. So with that, I've come to the end of my presentation. So now I'll hand over to my teaching assistant to explain to you in Vietnamese. Yes, sir. Thank you, sir. Như vậy là các em đã thầy vừa trình bày xong ra cái phần cuối cùng trong cái nội dung của bài giảng của thầy, đúng không? Đối với chủ đề 2 thì liên quan đến cái phần cuối cùng này. Như vậy thì để đánh giá được cái sự hiệu quả của một cái trung tâm hoạt động trách nhiệm đối với trong cái kế toán của chúng ta dựa trên cái báo cáo kết quả hoạt động với trung tâm trách nhiệm. Như vậy thì về mặt đo lường hoạt động thì người ta sử dụng cái KPI là cái chỉ số đo lường hoạt động, thì có hai cái chỉ số thường được sử dụng. Một cái chỉ số là dùng để phản ánh cái khả năng sinh lời, tức là cái khả năng tạo ra lợi nhuận của cái hoạt động đó. Rồi cái chỉ số thứ hai là dùng để cái phản ánh cái khả năng mà tiết kiệm chi phí, tức là thể hiện dưới góc độ đó là sử dụng tài sản một cách có hiệu quả. Như vậy thì một cái chỉ số thể hiện cái khả năng sinh lời của cái bộ phận, thì cái chỉ số này chúng ta khá là quen thuộc, chúng ta còn gọi là cái chỉ số ROE, đúng không? Hay còn gọi là Return on Investment, đúng không? Hay còn cái chỉ số ROE. Chỉ số ROE. Và một cái chỉ số thứ hai là dùng để đánh giá được cái khả năng tiết kiệm chi phí của cái bộ phận đó, thì chính là cái khả năng sử dụng tài sản một cách hiệu quả nhất. Thì người ta có một cái chỉ số thứ hai, đó là cái chỉ số sinh lời của vòng quay tài sản. Số vòng quay tài sản. Như vậy thì những cái bạn nào mà học qua cái môn phân tích tài chính thì chúng ta sẽ rất quen thuộc với hai cái chỉ số này. Như vậy thì đây là hai cái chỉ số mà được sử dụng phổ biến để đo lường cái hoạt động của một cái trung tâm trách nhiệm dưới góc độ kế toán của chúng ta. Thì bên cạnh đó, để đo lường cái khả năng tạo ra lợi nhuận hoạt động hiệu quả của cái tổ chức, thì người ta còn sử dụng thêm một cái chỉ số thứ hai tương tự như là cái ROE, tức là vai trò giống như là ROE, thì người ta còn sử dụng thêm cái chỉ số là thu nhập biên. Như vậy là residual income ROE. Như vậy thì đây là mỗi một cái hai cái chỉ số. Như vậy thì cái việc lựa chọn chỉ số nào đó là chúng ta dựa trên ưu điểm và nhược điểm của từng cái chỉ số của nó. Như vậy thì thông thường có rất là nhiều cái chỉ số để đánh giá hiệu quả hoạt động của một cái trung tâm trách nhiệm. Tuy nhiên là do cái thời gian có hạn, thầy chỉ giới thiệu cho chúng ta được 3 cái chỉ số thôi. Trong đó là hai cái chỉ số có vai trò giống như nhau, đó là Return on Investment ROE và Residual Income ROE. Hai chỉ số này có vai trò chức năng như nhau. Và cái chỉ số thứ hai để đánh giá cái hiệu quả kiểm soát chi phí là Asset Turnover Ratio. Như vậy thì chúng ta đây là 3 cái chỉ số, và cái cách thức thực hiện tính chỉ số này người ta có sẵn công thức, thầy đã trình diễn cho chúng ta rồi. Cũng như là sau khi chúng ta có công thức, chúng ta lấy ví dụ tính ra cho chúng ta ở trên slide, chúng ta xem lại. Và cái ưu điểm của nó cũng đã được trình bày trong, và cái nhược điểm cũng trình bày trong cái slide, hai slide cuối cùng. Như vậy thì chúng ta căn cứ vào đó chúng ta sẽ thấy được hình dung chung. Như vậy là 4 cái nội dung trong cái chuyên đề thứ hai của thầy đã trình bày cho chúng ta, nó sẽ có sự kết nối với lại cái chuyên đề thứ nhất, đó là về cái việc lập dự toán, đúng không? Như vậy thì đóng vai trò dưới góc độ kế toán của em là các em sẽ xem mỗi một cái trung tâm trong một cái công ty nó giống như là một cái trung tâm trách nhiệm, và mỗi một cái trung tâm đó họ sẽ thực hiện cái việc báo cáo trách nhiệm cho các em, tức là họ sẽ so sánh giữa cái kết quả thực hiện và cái dự toán nó được thiết lập trước đó. Và mỗi cái trung tâm như vậy thì mình sẽ phải kiểm soát nó về mặt chi phí và cái khả năng sinh lợi của nó tạo ra.
Như vậy muốn kiểm soát hai cái vấn đề đó thì chúng ta dựa trên hai cái chỉ số KPI cơ bản, đó là ROE và Asset Turnover Ratio. Như vậy thì đó là cái toàn bộ nội dung của cái bài thuyết giảng của thầy. Như vậy thì cái bài thuyết giảng đến đây là của thầy là kết thúc. Như vậy các bạn nào chúng ta có câu hỏi thêm thì chúng ta đặt cho thầy, chúng ta có thể mở mic chúng ta đặt cho thầy, hoặc là chúng ta gõ vào khung chat ha các em. Rồi thầy thấy là các bạn lên Ngọc Giác. Rồi bật mic lên hỏi đi em. Good afternoon, teacher. My name is Jack. I'm very thankful to you. Your lesson made me concerned on responsibility accounting. And how you tell me what is responsibility and on the future of the responsibility accounting progression. Is that, can you repeat the question for me again? Oh, okay. Yeah. Okay, I see the question now in the chat area. Okay, what is the way for decentralization to minimize potential problems? Okay, so as I've explained just now, once you become a big company, then it's very difficult to control. So you need to decentralize. Now, when you decentralize, that means you're giving responsibility to divisions or units, manager to take responsibility, so you empower them. You give them resources, you empower them. But like your question asks, how to minimize the problem? To minimize the problem, you must monitor them. You must evaluate them. That is why we have KPI. KPI stands for key performance indicators. So we must communicate to them. Very important. You will be evaluated based on this. For example, if you're a manager for a sales unit or sales department, okay, we have already agreed your target is to increase the sales by 50 million. Agreed. Then we need to evaluate. Do you achieve your target or not? If you don't achieve, what is the problem? Why didn't you achieve? What is the issue? Then we discuss. This is what we call as participative management, participative budgeting. Yeah, decentralization is good. You empower managers, you give them power, you give them resource, you give them what they want, but you cannot just let go like that. You have to monitor them. So how to monitor them? We have all this evaluation, system of evaluation. For example, we have KPI, we have balanced scorecard. These are different ways to monitor and evaluate their performance. It's not that we just let them go like that. No, you need to follow up. You need to have monitoring. You need to have evaluation. Then you can minimize the problem. You cannot just let go. Okay. So is there a software to implement the balanced scorecard? I'm not very sure about this question, but from what I understand, it's possible there is. You can Google it and check it. Okay. But I'm just discussing the idea. What is balanced scorecard? So in my presentation just now, in balanced scorecard, we're looking at it from 4 aspects. For balanced scorecard, if I can remember the balanced scorecard, yeah. Looking at it from 2 aspects, financial performance and operational performance measures. So we are using KPI to assess whether the company is achieving its goals. So these are the KPIs we have. For financial aspect, these are the KPIs. For customer relation, these are the KPI. For internal business, these are the KPI. For learning and growth, these are the KPI. So we have a way of measuring. Okay, for example, like for financial, one of the KPI is sales revenue. What is the growth in sales revenue? What is the growth in the gross profit margin? What is the return on investment? For customer aspect, we look at the customer satisfaction. We send them a survey, questionnaire, ask them to indicate, are they satisfied or not? Okay. How many repeat customer? Many customer keep coming back to us for business. Repeat customer.
For internal business, things like our manufacturing cycle time. What's the rate of defect? Number of units produced per hour. Average repair time. These are the KPI that we can use. And for learning and growth, aspects we can look at is like our staff training. How many hours are they sent for training? How many cross-trained employee, meaning that they are multi-skilled? We are training them in more than one area. How percentage of computer downtime? For how long is our computer system down? How often does this happen? Employee satisfaction. Are they satisfied working in the company? What is the turnover? If the turnover is very high, staff come and staff go, come, go very high, that means they are not satisfied, they are not happy. So these are some of the KPIs we can use in the balance scorecard. I really want to know what are the qualities for manager. Okay. Now, investment center managers, okay, let me see, let us see, okay, investment center managers, how they are evaluated. Okay, they are evaluated based on ROI, based on profit margin, based on asset turnover, based on residual income. So if I'm going to be evaluated based on all these things, okay, if company going to evaluate me based on all these measures, on all these criteria, so you have to be somebody who is very keep your ear to the ground, okay, because you know investment is where there's a lot of risk. Okay, sometimes you can predict, sometimes you cannot predict. So you need to be always keeping your eyes and ears open. Okay, you need to be quite aggressive sometimes. Okay, because you cannot predict everything that will happen. And if I am a manager, investment manager, and I'm going to be evaluated by ROI, RI, asset turnover, and all these other criteria, so I need to be very alert to what's happening in the marketplace. Not only in Vietnam, but also outside Vietnam. Because today the world is a global marketplace. And as you know, Vietnam is now exporting their product and commodities around the world. So you cannot just focus your attention on what's happening inside Vietnam. You must also look what's happening outside Vietnam. Who are the close competitors to Vietnam? China, Taiwan, Philippines, Malaysia, Indonesia. So you need to be looking outside, not just looking within Vietnam only. So these are some of the qualities that you need to have if you want to become a good investment manager. What are the challenges in implementing the scorecard? Okay, again, challenges in implementing scorecard is to make sure that the KPI you set is realistic. It is realistic. And these are some of the KPI, right? These are some of the KPIs for balanced scorecard. Okay, so you must ensure that this one is realistic and you have already discussed. For example, if you're going to evaluate somebody on this aspect, financial, and you say these are the KPI, you must give them something that is realistic. For example, if the return on investment in the market, in your industry, for example, the ROI, average ROI is 15%. You cannot say that for my company, I am going to put it at 20%. It's too high. Maybe they cannot achieve it, and then they will be demoralized, demotivated. So I think the biggest challenge when you want to implement the balanced scorecard is to make sure that the KPI that you set, this in this last column here, the KPI is realistic, can be achieved by the employee. Otherwise, they will become demotivated and demoralized because you are evaluating them on something which they cannot achieve. I hope you have answered your question. So you need to set the KPI at a level which can be achieved by the employees. And then you evaluate them. So you're being fair to them. All right, thank you, Professor. So I will suggest like for your answer to our students. Như vậy là cái câu số 1 và cái bài của bạn Hoa hỏi với chúng ta về cái
cái tối thiểu hóa các cái rủi ro, đúng không nào, cho một cái doanh nghiệp decentralized company. Như vậy thì rõ ràng là một cái thầy trả lời cho chúng ta cái ý đó là một cái công ty nó lớn thì nó rất là khó để kiểm soát chi phí, vì cái nhà quản lý cấp cao họ đã chuyển giao cái quyền lực cho cái nhà quản lý cấp dưới rồi, mà chúng ta biết là cái nhà quản lý cấp dưới thì họ không có nhiều quyền ra quyết định bằng cái nhà quản lý cấp cao, cho nên là họ rất là khó để ra quyết định để kiểm soát chi phí. Như vậy thì muốn kiểm soát được cái vấn đề đó, như vậy thì làm sao mà để kiểm soát được thì bắt buộc là phải sử dụng hai cái kỹ thuật, đó là cái kỹ thuật giám sát và cái kỹ thuật đánh giá. Như vậy cái kỹ thuật giám sát thì các em sẽ trong quá trình chúng ta học chúng ta sẽ chú ý cho thầy đến cái môn liên quan đến kiểm soát nội bộ, nó nằm trong môn kiểm toán hoặc là cái môn hệ thống thông tin kế toán, sau này thì các em sẽ hiểu nó rõ hơn. Cái vấn đề thứ hai liên quan đến bài giảng của thầy đó là cái hoạt động đánh giá. Như vậy thì muốn đánh giá, muốn kiểm soát được để hạn chế được các cái rủi ro thì tốt nhất là cứ đánh giá dựa trên các cái KPI. Như vậy thì các KPI tức là các cái chỉ số đã đưa ra rồi, tại sao nó không thực hiện được thì cứ phân tích tại sao. Như vậy thì qua quá trình đó chúng ta đã hạn chế được các cái rủi ro tiềm tàng đối với một cái doanh nghiệp lớn. Về câu hỏi thứ hai là chúng ta hỏi là có cái của Tú Quyên, đúng không nào? Câu hỏi về chúng ta có cái phần mềm, cái software nào có để thực hiện cái balance scorecard hay không, đúng không? Thì cái thầy trả lời cho chúng ta là lên Google và kiểm tra xem nó có cái phần mềm này hay không. Tuy nhiên là khi tìm về cái phần mềm balance scorecard thì các em nhớ là nó tuân theo 4 cái khía cạnh, đó là tài chính, nội bộ, giáo dục và đào tạo và khách hàng. Như vậy thì một cái phần mềm là nó hỗ trợ cho để việc chúng ta thiết lập các cái chiến lược và xây dựng các cái KPI liên quan đến 4 cái khía cạnh đó, thì chúng ta xem như nó là một cái phần mềm hỗ trợ cho cái hoạt động thiết lập balance scorecard. Tuy nhiên thì hiện nay tất cả các cái hệ thống phần mềm của doanh nghiệp giống như là một cái hệ thống ERP, đúng không, của một cái doanh nghiệp thì hầu như là nó cũng hỗ trợ cho cái chức năng này. Cái điều các cái doanh nghiệp họ sẽ vận dụng theo cách khác nhau. Và cái câu hỏi thứ ba về các cái yêu cầu đối với một cái nhà quản lý, một cái trung tâm trách nhiệm của kế toán, đó là các cái năng lực của họ. Thì thầy có sử dụng cho chúng ta cái thuật ngữ đó là eye and ear open, tức là mắt và cái lỗ tai phải mở các em. Tức là một cái nhà quản lý, một trung tâm trách nhiệm đó là lúc nào cũng phải mở mắt và lắng nghe. Để làm gì? Để mà phân tích, để mà đọc, để mà biết. Tức là nhà quản lý trách nhiệm muốn kiểm soát được chi phí thì sử dụng các KPI, đúng không? Phải quan sát, phải nghe để phân tích được là tại sao cái KPI đó không thực hiện, đúng không? Phải nâng cao trình độ của mình, hoặc là phải tìm tòi, phải lắng nghe cái nguyện vọng của cái người cấp dưới tại sao họ không thực hiện được cái KPI đó, vân vân và vân vân. Như vậy là phải thực hiện được cái việc phân tích để thông qua cái KPI đó quay ngược trở lại thực hiện cái hoạt động kiểm soát của mình. Vậy hay nói cách khác là cái đặc tính quan trọng cho một cái nhà quản lý đó là cái đôi mắt và cái đôi tai phải luôn mở. Và cái vấn đề thứ tư là các bạn nào đó hỏi là về cái thử thách cho cái balance score, cái việc triển khai balance scorecard. Thì cái việc triển khai balance scorecard này đó là chúng ta sử dụng 4 cái khía cạnh gắn với cái chiến lược và chúng ta gắn với các cái chỉ số, tức là các cái KPI đánh giá. Như vậy thì cái thử thách của nó đó là nếu các cái KPI mà không được thiết lập một cách đúng đắn, đúng không, tức là dưới cái mức, như vậy thì đó chính là chúng ta đi theo cái con đường chiến lược nhưng mà nó chưa có đúng, đúng không? Đi theo chiến lược nhưng mà chưa đúng. Hoặc nếu chúng ta thực hiện một cái chiến lược sai, như vậy thì rõ ràng là cái KPI của chúng ta làm ra, chúng ta đi theo cái chiến lược đó nhưng mà chiến lược đó nó không thể đi đến cái mục tiêu chung của doanh nghiệp. Như vậy thì đó cũng là một cái thử thách khi triển khai cái balance scorecard. Như vậy thì đó là một số ý trả lời của thầy ha. Em xong rồi đó chị Ngọc Anh. Mấy bạn chờ một chút xíu ha, cô share cái màn hình để mấy bạn vào cái QR code đó. Nó đang bị sao chị không share được màn hình ta? Okay, on behalf of everyone who attended today and the Department of Accounting, Auditing and Accounting, I'm very thankful for your presenting, and it is very interesting. We all learned a lot. And have a nice day. We are looking forward to have a next cooperation with you. Have a nice day to all of you. And các bạn sinh viên chờ cô một chút xíu. Không share được màn hình. Dear Professor, can you stop your sharing for me? Yeah, thank you.
Được rồi, chị tới chị share đi chị. Không share được không ta? Rồi, được rồi. Yes, just once again, we would like to say thank you to Mr. Thank you so much for your lecture, Dr. Safi. You have provided our students with useful and valuable knowledge about budget planning and control and responsibility accounting and performance evaluation. One, thank you for your accepting our invitation. Wishing you and your family a good health, happiness, and successful. Goodbye. Thank you so much. Okay, thank you very much. I'll be leave now. Thank you. Yeah. Các bạn Okay, là thank khảo you. sát Bye. nha. Goodbye. Goodbye. Yeah, I will send a photograph for you after. Ổng đói của ổng chạy đi mất tiêu rồi thầy. Chắc vậy. Trời ơi, một cái hội thảo gì mà từ 10 giờ. Nó tới 1 giờ 15. 3 tiếng mấy đồng hồ. Là 2 giờ của ổng hả ta? Ổng chưa ăn. Chị ơi, Sao Tuyền? sinh viên còn trong này. Dẫn sinh viên làm cái gì làm hết đi rồi xong rồi out khỏi STEAM. Bạn ơi, có cái mã QR code mà cô đang chia sẻ trên màn hình đó các bạn quét mã QR code đó và thực hiện điểm danh. Hello.